Mến chào các bạn và các anh chị đã quay trở lại với kênh YouTube Học đầu tư Forex cùng Tiên Xanh. Trong video ngày hôm nay, Tiên Xanh chia sẻ đến bạn một chủ đề cực kỳ thú vị và sẽ không làm lãng phí thời gian của các bạn. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về chủ đề làm thế nào để chúng ta chiến thắng thị trường Forex trên góc nhìn của cá mập, và một trader có thể ứng dụng như thế nào trong công việc giao dịch kiếm tiền hàng ngày của họ để họ có thể kiếm được nhiều tiền hơn và giảm đi các thua lỗ nhờ việc hiểu rõ các nguyên tắc. Chúng ta sẽ nói bài học ngày hôm nay trong giới hạn thời gian là hơn 30 phút, bởi vì đây là một nội dung rất khó. Những anh chị nào mà đang ở Việt Nam chúng ta không có một cái nền tảng hoặc một môi trường về thị trường tài chính thì anh chị cần phải xem kỹ video này, bởi vì anh chị sẽ khó hiểu hơn so với những anh chị nào mà đã có nền tảng từ nước ngoài hoặc là có kinh nghiệm từ 3 đến 5 năm. Thì ngày hôm nay xin chia sẻ cho bạn là chia sẻ trên góc nhìn của một trader có 5 năm kinh nghiệm, và nếu bạn xem video này bạn cũng sẽ rút ngắn được các khoảng thời gian để trở thành một nhà giao dịch chuyên nghiệp. Từ một người mới, một người đang mất tiền, bạn sẽ trở thành một nhà giao dịch chuyên nghiệp nhanh hơn. Vậy hãy cùng nhau xem thử là hôm nay xin đem đến với các bạn những cái kiến thức gì ha. Chúng ta sẽ có hai phần chính. Phần thứ nhất là các bạn cần hiểu về luật chơi. Trong luật chơi, bạn biết đó, ở trên thị trường Forex thì chúng ta có một cái nguyên tắc rất đơn giản. Đó là muốn kiếm được tiền thì chúng ta phải dựa vào sự mất mát của một kẻ khác. Nên với cá mập họ có hai cách. Cách thứ nhất là họ nuôi rồi họ thịt. Cách thứ hai họ cũng nuôi, họ lấy sữa rồi họ mới thịt. Đây giống như việc chúng ta nuôi một con bò hoặc chúng ta nuôi một con gà. Nếu chỉ đơn giản ta nuôi một con gà để ta thịt thì ta có thể là nuôi một con gà trống hoặc một con gà mái đều được, và chỉ cần đơn giản nuôi đúng ngày đúng tháng cho ăn, nó lớn lên ta thịt. Cái thứ hai là nếu chúng ta muốn là nhân giống nó lên thì chúng ta phải nuôi những con gà mái, những con bò cái để nó có thể là sinh sản ra những cái lứa khác. Và nếu chúng ta muốn khai thác trứng hoặc sữa thì chúng ta phải nuôi nó từ mùa này sang mùa khác, thì cứ mỗi mùa trôi qua nó sẽ cho chúng ta trứng và sữa. Đó là cách mà chúng ta thấy ở ngoài kia. Chúng ta nuôi những con gà, nuôi những con bò. Thế thị trường Forex cũng vậy thôi. Các bạn tham gia vào thị trường, các bạn là những con gà. Chúng ta phải đồng ý về điều này, bởi vì nếu các bạn là một pro trader, các bạn đã kiếm được rất nhiều tiền mà các bạn không ở đây. Nhưng vì các bạn vẫn còn đang ngập lặng với các thua lỗ và các bạn vẫn chưa hiểu rõ về thị trường, nên ngày hôm nay Xanh sẽ chia sẻ cho bạn. Và chúng ta hãy bắt đầu nội dung chính ngày hôm nay với một cái ví dụ, và Xanh tin chắc rằng ví dụ này sẽ tạo ra sự cảm hứng cho các bạn. Đó là trên thị trường vàng, một trong những thị trường mà tất cả các anh em, các trader chúng ta đều rất là hứng thú. Và cứ mỗi khi nghe về thị trường vàng thì chúng ta lại cảm thấy rằng wow, đây là thị trường có thể kiếm được tiền nhanh. Nhưng anh chị biết đó, 80% các trader đều mất tiền tới thị trường vàng. Và sự thật là chúng ta tham gia thị trường vàng này, nếu hôm nay ta try và ta nghĩ thì ngày mai có thể ta kiếm được tiền. Nhưng nếu hôm nay ta try, ngày mai ta try và ngày mai nữa ta cũng try nữa, thì chúng ta sẽ để lại toàn bộ số tiền vốn ở trên thị trường đó, và có thể chúng ta còn nạp vào và ta mất nhiều hơn. Ngày hôm nay Xanh cùng các bạn sẽ giải mã các cái dấu hiệu của thị trường, những cái cách di chuyển của nhà cái, làm thế nào để ta hiểu được luật chơi. Từ việc ta hiểu được luật chơi thì ta sẽ đến với phần thứ hai, đó là phần công thức để chúng ta chiến thắng cái luật chơi này. Rồi, mời các bạn đi vào trong phần biểu đồ các bạn ha. Ở đây thì Xanh đang mở biểu đồ vàng, và khung thời gian Xanh mở cho các bạn xem là khung thời gian 1 giờ. Các bạn hãy chú ý ở đây. Ta thoạt nhìn qua thì ta thấy thị trường vàng đang ở trong một xu hướng tăng, và ta cũng không nhìn thấy những dấu hiệu bất thường nào. Nhưng nếu ta là một người đã giao dịch, đã có cái kinh nghiệm và cái trải nghiệm trong tuần vừa rồi, ta sẽ hiểu rằng thị trường vàng rất khó khăn trong tuần vừa qua. Thế thì tại sao có những lúc ta vào giao dịch gặp lại là những lúc rất dễ, nhưng có lúc lại rất khó? Ví dụ trong tuần trước đó, bạn chỉ đơn giản là ta thấy giá chạm đỉnh, ta bán, hoặc ta thấy giá chạm đáy hoặc các vùng hỗ trợ ta mua. Thế là chúng ta kiếm được lợi nhuận rất dễ dàng. Nhưng trong trường hợp này, như ở tuần này, các bạn chỉ đơn giản là mua khi giá phá đỉnh, thế là giá đi lên 2 cây nến, sau đó nó đi xuống 6 cây nến, các bạn lại thua lỗ. Hoặc các bạn đơn giản là chờ giá tiếp tục tạo ra một cái xu hướng mới, các bạn tiếp tục vào, các bạn mua. Và các bạn bảo rằng lúc này đang là cái đường trendline, giá chạm đường trendline và tao sẽ mua khi giá chạm đường trendline, và khi giá tạo ra những cái vùng đỉnh mới thì tao sẽ tiếp tục tao mua vào. Vậy thì trong trường hợp này giá tăng lên và sau đó lại giảm lại và các bạn lại mất tiền. Các bạn thấy rằng là trong trường hợp này thì giá giảm xuống không quá sao, nhưng nó lại giảm rất áp lực bởi những cây nến đỏ thân dài. Và cái trò chơi tâm lý này có bí ẩn gì đằng sau vậy? Và nhà cái kiếm tiền như thế nào? Thì Xanh xin phép minh họa cho bạn những cách kiếm tiền đơn giản, và hãy tách mình ra khỏi việc lên xuống của đồ thị. Chúng ta hãy tư duy
như một kẻ săn mồi, tư duy như một nhà cái. Và các bạn hãy nghĩ công thức như sau ha. Và bây giờ Xanh sẽ lấy ví dụ, bởi vì đây là một cái thị trường, một cái trò chơi, hoặc là một cái nền tảng tài chính mà ở đó các bạn đều phải sử dụng tiền. Các bạn có thể gọi nó là trò chơi, có thể gọi nó là cờ bạc, hoặc có thể gọi nó là một nghề nghiệp đều được, nhưng các bạn đều phải sử dụng tiền. Và các bạn đến đây vì các bạn muốn có tiền. Và Xanh sẽ ví dụ cho các bạn như sau. Chúng ta có những tờ tiền như thế này, và hãy hình dung rằng có người mua và người bán, và chúng ta đều có nguồn vốn giống như nhau. Được chưa? Chúng ta đều có nguồn vốn giống như nhau. Và các bạn hãy hình dung cái câu chuyện như sau. Nếu người mua có 1 triệu đồng và người bán cũng có 1 triệu đồng, vậy thì thị trường vốn dĩ là sự cân bằng. Và người mua và người bán từ đâu mà ra? Từ đám đông mà thôi. Từ những người đang có ý tưởng tham gia vào thị trường thì họ sẽ lựa chọn. Nếu mà cơ hội mua tốt thì họ chọn mua, nếu cơ hội bán tốt họ chọn bán. Thì cơ bản đám đông phân tách ra từ cái nhất nguyên sinh ra cái nhị nguyên, đúng không ạ? Đấy, bây giờ từ cái 1 nó sinh ra cái 2. 2 tức là gì? 2 tức là người mua người bán. Thế thì lúc này ta cứ hình dung một cái công thức đơn giản, và Xanh sẽ muốn là đơn giản hóa công thức cho các bạn như sau. Người mua có 1 triệu đồng và người bán có 1 triệu đồng. Và công thức như sau. Nếu cá mập họ muốn nuôi để thịt thì chỉ đơn giản như này, họ nuôi để thịt thì họ sẽ cho các bạn những cơ hội để cả hai người đều vào trong trò chơi. Hãy hình dung này, họ sẽ cho cơ hội để người mua và người bán đều đặt cược vào trong trò chơi, hãy đưa tiền vào thị trường. Và sau đó thì sẽ có một người chiến thắng. Sẽ có một người chiến thắng. Người chiến thắng này ta hình dung như sau. Người thắng sẽ lấy tiền của người thua. Đúng không ạ? Bản chất là nhà cái họ không mắc gì cả, bởi vì họ chỉ cần cho một người chiến thắng, và số tiền của người chiến thắng sẽ bằng số tiền của người thua cuộc. Vậy thôi. Vậy thì giả sử lúc này một tay của Xanh đã thấy tiền và tay này mình có. Thế thì tay này mình có số tiền tăng lên gấp đôi. Vậy thì nhà cái sẽ làm cách như sau. Lúc này khi ai là người chiến thắng thì chúng ta sẽ tìm cách để người chiến thắng tiếp tục chơi nữa. Điều này có nghĩa là giả sử rằng một thị trường đang có xu hướng tăng, và lúc này người mua đã kiếm được tiền, thì ngay lập tức sẽ có những cái mẫu hình, và Xanh gọi đó là các cái bãi giá, để làm cho người mua nghĩ rằng là giá sẽ tăng, và sẽ có những cái tin tức để chúng ta nhìn vào, chúng ta nghĩ tăng, và ta tiếp tục đặt cược vào chiều mua. Đặt cược vào chiều mua thì lúc này giá lại giảm xuống, và các bạn đặt cược vào bao nhiêu? Ví dụ các bạn đặt cược vào 2 triệu đồng thì nó sẽ giảm xuống đúng cái khoảng giá mà các bạn kỳ vọng. Đúng không? Các bạn kỳ vọng là tao đặt cược 2 triệu sẽ trở thành 4 triệu. Thế mà 2 triệu lại mất đi và 2 triệu trở về mo. Vậy thì cái khoảng mà từ 2 triệu đến 4 triệu thì ta kiếm được thêm, đúng không? Là chênh lệch giá là 2 triệu, thì bây giờ từ 2 triệu nó về không. Đó là cách chơi của nhà cái. Đấy chính là bản chất của phương pháp giàu găm. Và các bạn biết đó, Tiên Xanh rất là nổi tiếng một phương pháp tên là giàu găm. Và trong tuần vừa rồi các bạn sẽ nhìn thấy phương pháp giàu găm là rất là hiệu quả như sau. Ta có thể nhìn thấy ở đây, Xanh xin phép để chỉ cho các bạn nhìn thấy ha. Ở đây ta có phương pháp giàu găm như sau. Giá tạo ra một cái mô hình mà ở đó ta thấy có 3 đỉnh, 1, 2 và 3 đỉnh. Qua sự vận động của giá ta thấy rằng lúc này giá đang tiếp diễn xu hướng, và một xu hướng tăng rất mạnh với những tín hiệu từ mô hình ấy cũng rất mạnh mẽ. Ở đây ta có 2 nến thân dài phá lên trên, và các bạn có bao giờ đặt câu hỏi rằng là tại sao nó lại là 2 nến thân dài hay không? Bởi vì đó là nến tín hiệu và nến xác nhận. Khi các bạn vào lệnh theo 2 cái nến thân dài này thì ngay lập tức nhà cái biết rằng người bán, hãy hình dung cái câu chuyện mà Xanh sẽ kể cho bạn như sau. Hãy nhìn vào đây. Người bán trong sáng hôm nay họ đặt cược vào tiền 1 triệu đồng, và điều xui rủi của họ là giá nó tăng lên. Nó tăng lên, thế là số tiền 1 triệu đồng này của họ biến mất. Và họ sẽ đặt dừng lỗ ở đâu? Thì các bạn biết đó, chúng ta có thói quen cơ bản đó là khi ta vào lệnh ở đâu thì ta dừng lỗ ở đó. Khi ta vào lệnh vì các mô hình nến thì ta dừng lỗ với mô hình nến. Như ở đây là bộ nến đảo chiều, một bộ nến các bạn có thể nhìn vào đây thì chúng ta gọi nó là nến song kiếm. Song kiếm. Và ngoài ra ta bán vì những cái lý do như là giá nó chạm đỉnh cũ, giá nó sẽ có những cái tín hiệu từ chỉ báo vân vân, và các bạn bán xuống, cuối cùng là người bán mà mất tiền. Và số tiền này sẽ chuyển cho người mua. Lúc này người mua đặt cược vào trong trò chơi và họ cũng kiếm được tiền đó. Nhưng mà điều đau lòng nhất của họ là khi mà họ tiếp tục đặt cược vào thì giá nó quanh đầu xuống. Thế thì hãy hình dung trong trường hợp này người mua tiếp tục đặt cược vào trong trò chơi một cái khoản tiền, thì điều xui rủi đến của họ là nếu họ đặt cược bao nhiêu thì giá sẽ đi xuống bấy nhiêu. Điều đó có nghĩa là họ có khả năng mất hết số tiền mà họ đặt cược. Và các bạn hãy hình dung ha, ở chỗ này các bạn đặt cược vào 2 triệu và các bạn kiếm được thêm một cái khoản lợi nhuận nữa là 2 triệu, tổng cộng là 4 triệu. Vậy ta có số tiền là 4 triệu và cái số tiền vốn của chúng ta ban đầu là 2 triệu. Vậy để mất hết thì giá nó phải đi xuống như sau.
Với công thức này chúng ta sẽ ước chừng được sự di chuyển của giá ha. Chúng ta sẽ ước chừng được sự di chuyển của giá như sau. Ta copy xuống. Vậy có phải rằng ở đây bạn bỏ vào một cái khoản tiền 2 triệu và bạn kiếm được 2 triệu, tức là 2 nhân 2 là bằng 4. Thì lúc này bạn bị trừ 2 triệu và trừ 2 triệu, nghĩa là con số của bạn về 0. Sau khi mà số tiền của bạn về 0 thì trò chơi lại reset lại từ đầu. Tại sao lại phải reset lại từ đầu? Bởi vì nếu chúng ta nuôi một con gà và ta ăn thịt nó thì giờ chúng ta còn gì nữa hay không? Vâng, chỉ còn là những cọng lông mà thôi, không còn gì cả trên thị trường. Và chúng ta phải tiếp tục nuôi một lứa lợn tiếp theo. Và chúng ta sẽ có những cách để có thể chơi trong trò chơi tiếp theo như sau. Đây cũng là cái nguyên tắc thứ nhất mà Xanh vừa nói với các bạn ha. Đó là chúng ta nuôi rồi chúng ta thịt. Còn cách tiếp theo đó là chúng ta nuôi và chúng ta muốn lấy sữa của nó, chúng ta muốn lấy trứng của nó. Mỗi ngày chúng ta sẽ rỉa của nó một chút thì như thế nào? Bởi vì lúc nãy Xanh có chỉ cho bạn một cái mô hình khá nhỏ. Khá nhỏ là tại vì sao? Bởi vì trong cái mô hình này chúng ta chỉ thấy có vài nấy. Điều đó có nghĩa là sự di chuyển của giá nó chỉ có vài giờ mà thôi. Nhưng hãy nghĩ đến một cái bức tranh lớn hơn, một bức tranh ở đó mà các khung thời gian lớn hơn như H4 đến ngày và đến tuần sẽ thu hút những nhà đầu tư với số tiền lớn hơn và những kỳ vọng xa hơn về tương lai. Họ vẽ ra những cái viễn cảnh và đương nhiên rồi họ thấy rằng là nếu mà trước đó mình chỉ đơn giản là mua ở dưới vùng đáy và giờ ta chỉ cần chốt lại ở đỉnh, đây là những người có thể ăn được rất nhiều tiền. Tại sao lại có sự khác biệt như vậy? Bởi vì những người nhỏ lẻ ở đây họ chỉ đơn giản là những trader lướt sóng trong ngày và họ chỉ muốn kiếm một vài đồng tiền lẻ mà thôi. Nhưng ngược lại những nhà giao dịch chuyên nghiệp, những người có rất nhiều tiền hoặc là những người muốn giữ lệnh trong dài hạn thì họ sẽ lựa chọn những cái xu hướng lớn và họ lại được ăn. Lúc này ta lại nhìn thấy cái đám đông lại được chia làm hai nhóm. Nhóm thứ nhất là nhóm ngắn hạn lướt sóng trong ngày, chúng ta có thể phân loại họ là những nhóm scalping. Còn cái loại thứ hai là những nhóm từ swing đến là nắm giữ lâu dài, thì Xanh cứ gọi đó là những người đầu tư từ trung hạn đến dài hạn. Họ sẽ thường nắm giữ từ ngày này sang ngày khác, tuần này sang tuần khác, hoặc muốn nắm giữ để ăn được những cái khoản lợi nhuận lớn từ 50 đến 100 điểm trên thị trường vàng. Nhưng không, các bạn hãy nhìn vào trò chơi này, chúng ta thấy có hai nhóm tách ra. Từ người mua người bán thì giờ chúng ta có là người ngắn hạn, người dài hạn. Thì người dài hạn lại ăn bởi vì cái sự di chuyển của giá này, các bạn sẽ thấy sự di chuyển nó trên khung thời gian đến giờ và cả đến ngày đều rất rõ ràng. Và điều đó có nghĩa là những người nào giao dịch từ trung hạn đến dài hạn họ ăn, thì những người này sẽ đóng vai trò là những cái con bò, con gà. Và đây không những là những con bò, con gà giống, mà là những con bò, con gà đem lại sữa và trứng. Tại sao Xanh gọi là những con giống? Con giống nghĩa là nó có thể nhân bản, nó có thể tạo ra những cái lứa tiếp theo. Điều này có nghĩa là những người nào mà họ kiếm được tiền trên khung thời gian dài hạn, họ có xu hướng là tiếp tục rủ rê những người khác tham gia vào thị trường. Và họ sẽ có xu hướng là tiếp tục nạp vào hoặc là cố gắng tìm kiếm lợi nhuận nhiều hơn trong tương lai. Nghĩa là họ sẽ đặt cược tiếp tục trong tương lai, họ sẽ mở tiếp các bạn. Những người có lợi nhuận thì sẽ tiếp tục chơi. Đó là một nguyên tắc rất cơ bản trên thị trường Forex. Và hãy nhìn, chúng ta thấy rằng những người này tham gia vào thị trường, họ mua ở đáy và họ chống lại ở đỉnh, họ kiếm được lợi nhuận. Việc này rất ok. Nhưng sau khi họ kiếm được lợi nhuận rồi thì cái công thức của trò chơi nó sẽ như thế nào? Ta sẽ hình dung đây là công thức của người chơi trong dài hạn. Hãy nhìn vào đây, các bạn hãy nhìn vào đây. Ví dụ người chơi dài hạn thứ nhất là người mua, người chơi dài hạn thứ hai là người bán. Hai người này họ đều kiếm được tiền, bởi vì trong đợt tăng giá vừa qua thì thị trường giá từ đáy tăng lên tới đỉnh, rớt từ đỉnh giảm xuống tới đáy tăng lên lại. Vậy là người mua và người bán đều kiếm được tiền. Vậy công thức của chúng ta lúc này sẽ có sự thay đổi. Người mua trong dài hạn họ kiếm được 4 triệu đồng, các bạn, là 2 triệu đồng. Và người bán trong dài hạn họ cũng kiếm được số tiền tương tự. Vậy mỗi người đều có 2 triệu đồng trong tay, người mua và người bán. Bây giờ câu chuyện là nếu hai người này trong khung thời gian dài hạn đều kiếm được tiền thì họ có chơi tiếp hay không? Câu trả lời là có. Và họ sẽ tìm kiếm các cơ hội ngon ăn. Vậy cơ hội nào là cơ hội ngon ăn? Vâng, đó là những cơ hội mà khi mà giá lên một chút, xuống một chút, hoặc họ sẽ nghĩ là đây là một việc tiếp diễn xu hướng, hoặc là đã gãy xu hướng rồi, họ sẽ vào thị trường họ mua bán. Nhưng sự khác nhau thì những anh này sẽ có công thức này, và lúc này công thức này sẽ thay đổi các bạn ha. Chúng ta hãy nói về công thức này. Ta sẽ biết rằng ở đây là 1 triệu và trở thành 2 triệu, ở đây cũng 1 triệu trở thành 2 triệu. Công thức tiếp theo như sau.
Giả sử họ tiếp tục đặt cược vào trong trò chơi, nhưng họ chơi ở trên khung thời gian nhỏ và các tín hiệu nhỏ. Hãy nhớ nha, ta đang có số tiền lớn nhưng ta sẽ chơi ở một ván bài nhỏ và số tiền cược ta sẽ nhỏ hơn. Có nghĩa là như này, nếu các bạn mắc thì các bạn cũng sẽ mắc ít hơn so với trước đó. Chứ không phải là các bạn mắc hết ngay, mà các bạn sẽ mắc ít hơn tổng số tiền các bạn đang có, bởi vì các bạn đang vào khung thời gian nhỏ hơn. Đó. Giờ ta sẽ nghĩ về cái câu chuyện này như sau. Nhà cái sẽ làm cho một người có tiền và một người mất tiền, nhưng sẽ không làm họ mất hết, bởi vì cái trò chơi này diễn ra trên khung thời gian nhỏ và dành cho các nhà giao dịch trong ngày và kiếm tiền bằng cách lướt trên những cái xu hướng nhỏ. Thì bây giờ chúng ta hình dung nè, một người phải mắc và một người phải có, bởi vì giá nó phải tăng hoặc phải giảm chứ không có vụ đi ngang. Điều đó nghĩa là giả sử rằng ta có người mua, ví dụ như ví dụ lúc nãy anh chị có thể thấy là thị trường vàng tăng lên thì có người mua, điều này có nghĩa là người mua kiếm được tiền, hai người đều đặt cược. Lúc này họ đặt cược nho nhỏ thôi, thì ta sẽ hình dung này, cái số tiền từ người bán sẽ chuyển sang người mua. Vậy thì lúc này ta lại nhìn thấy người mua kiếm được tổng số tiền mà họ đang có, tổng số tiền lời và tiền vốn họ là 3 triệu đồng. 3 triệu đồng. Ngược lại người bán mắc một ít, từ số tiền 2 triệu đồng người bán chỉ còn lại 1 triệu mà thôi. Đó, lúc này thì nhà cái bắt đầu tham gia vào. Bởi vì nhà cái bắt đầu tham gia vào là khi có sự chênh lệch. Khi có sự chênh lệch, hãy nhớ cái từ khóa này là khi có sự chênh lệch. Và nhà cái, mục đích của nhà cái là tạo ra sự chênh lệch, sự mất cân bằng. Bạn hãy nghĩ về cách kiếm tiền của sàn. Có phải là các sàn họ kiếm tiền từ sự chênh lệch của các mức phí không? Chênh lệch của sự dao động của giá không? Và họ kiếm tiền từ việc bạn mở và đóng lệnh, tức là kiếm tiền từ sự chênh lệch. Thế thì ở đây thị trường Forex nó cũng kiếm tiền từ sự chênh lệch, nhưng cách chơi là gì? Kiếm tiền từ sự chênh lệch của người mua và người bán. Có người kiếm được nhiều tiền và có người chỉ có một ít tiền mà thôi. Giờ câu hỏi tiếp theo nè, nếu một cơ hội nữa lại đấy, nếu một cơ hội nữa lại đấy, ví dụ trong trường hợp này là cơ hội thị trường giảm xuống và người bán sẽ kiếm được tiền. Bạn hãy hình dung này, người bán kiếm được tiền và câu chuyện là một bên có 3 triệu đồng và một bên có 1 triệu đồng, thì ai có nhiều tiền hơn? Đương nhiên là anh này nhiều tiền hơn, anh này 3 triệu đồng, anh này chỉ có 1 triệu thôi. Thế thì câu hỏi tiếp, nếu mà 3 triệu thì ta đặt cược theo kiểu có 3 triệu, mà 1 triệu thì ta đặt cược theo kiểu có 1 triệu. Và giả sử công thức của chúng ta là gì? Công thức chúng ta là cứ nhân đâu và chia đâu tài khoản, cứ nhân đâu tài khoản, chia đâu tài khoản. Thì hãy hình dung rằng nếu người này họ kiếm được một cái số tiền gấp đôi thì anh này sẽ thua lỗ phân nửa, đúng không? Thì nhân đâu chia đâu mà. Thì giả sử rằng anh này nhân đâu lên thì anh này kiếm được bao nhiêu ạ? Anh này sẽ kiếm được 2 triệu đồng. 2 triệu đồng. Đúng không? Ở chiều ngược lại thì anh này có bao nhiêu? Anh này có 3 triệu đồng và anh ta mất một nửa. Điều đó có nghĩa là anh ta chỉ còn 1,5 triệu. Vậy bạn sẽ nhìn thấy cái trò chơi có sự chênh lệch như sau. Hãy nhìn vào sự chênh lệch này. Người bán từ 1 triệu lên 2 triệu. Người mua từ 3 triệu xuống 1,5 triệu. Tổng của số tiền này ta thấy lúc này chỉ còn lại 3,5 triệu. Trong khi đó tổng của trò chơi trước đó là 4 triệu mà bây giờ chỉ còn 3,5 triệu. Thế 500 đã đi về đâu? Một tờ nữa đã đi về đâu? Đó, các bạn sẽ nhìn thấy lúc này nó nhét vào túi của họ, lúc này nhét vào túi của họ. Và bây giờ trò chơi bắt đầu thay đổi tiếp nè. Vậy thì giả sử bây giờ lại có một cơ hội, thì theo nguyên tắc của trò chơi thì ai là người đặt cược ít thì người đó thắng, ai đặt cược nhiều thì người đó thua. Đó chính là nguyên tắc của trò chơi cờ bạc, đúng không? Các bạn hãy nghĩ đi, có hai người đặt cược, một người đặt cược một số tiền rất lớn 10 triệu đồng và một người đặt cược số tiền có 1 triệu. Các bạn là nhà cái thì các bạn phải cho thằng 1 triệu kiếm được tiền và thằng 10 triệu phải thua. Đó chính là nguyên tắc. Thế giờ ta hãy xem nè, bây giờ anh này có 2 triệu và anh này có 1,5 triệu thì ta lại cho anh này thua. Nếu anh này thua thì anh này mất một nửa. Hãy hình dung là anh này sẽ mất một nửa. Vậy thì anh này từ 2 triệu chỉ còn lại có 1 triệu mà thôi, đúng không? 2 triệu còn lại 1 triệu mà thôi. Rồi anh này, anh có 1,5 triệu, đúng không? Anh có 1,5 triệu. Đó, anh có 1,5 triệu thôi. Bây giờ anh ăn, giả sử rằng anh ấy ăn thì câu chuyện như thế nào? Câu chuyện là anh ấy sẽ tăng lên được 1,5 triệu thì tăng lên được nó sẽ lên được khoảng cho 3 triệu đi. Xin cứ cho là lên được 3 triệu. Đó, 3 triệu ha. Đây, anh này 1,5 triệu lên được 3 triệu. Đó, thì lúc này sẽ có một anh bắt đầu có lại nhiều tiền. Đó, đúng không? Các anh có lại nhiều tiền. Thì lúc đó nhà cái sẽ chơi cái chiêu là chiêu hiểm. Khi một bên chỉ còn là một
vỏn vẹn còn một tí tiền thôi, anh kia thua còn lại có chút xíu. Và một anh thì phình to thì bắt đầu nó chơi cái trò là nó giết là như thế nào, là cho cái anh đặt cược lớn này thua luôn, và coi như lúc này trò chơi kết thúc và reset lại từ đầu. Đó là một nguyên lý rất cơ bản trong trò chơi cờ bạc mà các bạn cần phải hiểu, và Sanh sẽ cố gắng minh họa nó trên biểu đồ để các bạn có thể nhìn rõ hơn. Hãy hình dung công thức của chúng ta như sau. Nếu công thức của chúng ta là một cái trò chơi mà ở đó nhà cái sẽ lái hết tiền của người mua người bán, ta hãy lấy một cái ví dụ như sau. Anh này có 10 triệu đồng, anh này có 10 triệu đồng. Thì nếu trò chơi tiếp tục di chuyển và chúng ta tính trên cái luật chơi đó là nuôi rồi thịt, thì ta sẽ làm cho một người kiếm được tiền, người này 20 và người này 10. Lúc này nhà cái thì không ăn được cái gì, không ăn được gì cả, bởi vì tiền của người mua chuyển sang tiền của người bán hoặc ngược lại. Thế thì nhà cái chưa kiếm ăn được. Nhà cái sẽ kiếm ăn khi nào? Khi làm cho thị trường đi về không. Điều đó có nghĩa là một cái công thức như sau. Lúc ban đầu thị trường nó như thế này đó, khi nó như thế này thì cả người mua và người bán đều kiếm được tiền, cả người mua và người bán đều kiếm được tiền. Nhưng sự chênh lệch bắt đầu thay đổi khi có sự phá vỡ. Khi có sự phá vỡ nghĩa là người mua sẽ kiếm được số tiền lên là 20 triệu, bởi vì từ đây lên tới đây họ sẽ kiếm được một khoản tiền lớn. Nhưng ngược lại khi họ đặt cược tiền vào thì giá lại quanh đào xuống, và khi chúng ta chốt lại rồi thì giá nó lại quanh đào xuống, làm chúng ta mất đi số tiền chúng ta đặt cược từ ban đầu. Nên đây là công thức mà Sanh minh họa về cách chơi để thịt. Đó là cách chơi, và sự khác nhau của nó là nó nhắm vào đối tượng nào. Đối tượng những người chơi trong ngày hay đối tượng những người chơi về trung hạn, dài hạn thì khác nhau sẽ là cách chơi và cái khoảng thời gian chơi. Hãy hình dung nếu ta nhắm vào đối tượng những nhà đầu tư lướt sóng trong ngày thì cái số lượng nấy và số lượng tín hiệu nó sẽ càng ngắn ít, và cái biểu đồ này sẽ càng tinh gọn lại, cách chơi sẽ càng tinh gọn lại. Nhưng ngược lại nếu ta áp dụng cách này cho những cái khung thời gian lớn hơn và cho những nhà giao dịch dài hạn hơn thì ta sẽ làm cho nó đi theo những góc nhìn khó đoán hơn và nó lắt léo hơn các bạn ha. Giờ chúng ta sẽ nói tiếp về các công thức mà nhà cái sẽ nuôi, cũng nuôi thôi, cho ăn ha, nuôi cho ăn rồi nó lấy trứng rồi sau đó mới thịt. Tức là cái cách thức của chúng ta sẽ thêm một bước nữa, đó là lấy trứng rồi mới thịt ha, lấy trứng. Thế thì hãy hình dung công thức như này. Ví dụ như mẫu anh đều có 10 và 10. Đây là công thức, anh nào cũng kiếm được tiền cả, ai mua ai bán cũng đều kiếm được tiền. Và nhà cái sẽ tạo ra các vị trí đáy, ví dụ họ tạo ra đáy đây để các bạn có thể tham gia vào, đám đông tham gia vào, tạo ra cái đỉnh ở đây để đám đông có thể tham gia vào. Đây, cá mập xuất hiện và đám đông tham gia ở đây. Các bạn hãy nghĩ về những câu chuyện nếu mà cá mập không giữ vững cái vị trí đáy này thì nếu nó bị thủng thì sẽ không có ai dám vào mua. Vì vậy phải giữ cho nó, khi nó giảm tụt xuống rất là mạnh như vậy vào khoảng thời gian tin ra, thế nhưng mà nhà cái vẫn kéo nó lên để nó trở thành một cái xu hướng tăng. Nếu không có sự chống đỡ của nhà cái, không có sự tạo lập của nhà cái thì làm thế nào thị trường có thể tăng được, đúng không bạn? Bạn nào mà tham gia thị trường vào những khoảng thời gian này, bạn thấy cái rau nến từ mức giá 2880 nó giảm xuống còn có 60, 65. Nó rớt một cái khoảng giá rất là dài, và điều đó nó lại kết thúc trong một khoảng thời gian cực kỳ ngắn, chỉ có vỏn vẹn 15 phút. Cuối cùng là giá được kéo lên, thị trường nó tăng lên, từ việc nó giảm xuống 15 giá thì nó tăng lên 20 giá. Điều đó có nghĩa là phải có sự can thiệp và sự chống đỡ từ cá mập. Đại ta nhìn thấy rất rõ. Nên các bạn nào mà nhìn vào đây các bạn bảo cái này do đám đông, xin lỗi các bạn, không đúng các bạn ha. Chúng ta không có đủ khả năng đâu, chúng ta chỉ là những người đi theo đường giá chứ không phải là người tạo ra đường giá. Vậy thì công thức tiếp theo của cá mập như sau. Nếu cá mập cho ăn thì công thức chúng ta sẽ là bằng 20 và ở đây 20. Và ta thấy có một điều lạ ở đây, đó là cá mập họ phải bỏ tiền túi ra để nuôi các bạn, đúng không? Họ bỏ tiền túi ra để nuôi. Đương nhiên là họ bỏ tiền túi ra để nuôi thì họ sẽ có cách để thịt. Thì công thức của thịt như sau, đó là hãy cho một người đi theo công thức đó là nhân đôi và chia đôi. Chúng ta sẽ dựa vào công thức đơn giản nha. Tại sao chỉ là nhân đôi chia đôi mà không phải là nhân 3 chia 5? Đơn giản thôi. Nguyên tắc này được dựa vào một câu nói mà nếu bạn nào là một nhà đầu tư lão luyện hoặc là một trader chuyên nghiệp các bạn sẽ thừa hiểu. Đó là nguyên tắc bảo toàn vốn. Các bạn có nhớ về nguyên tắc của Warren Buffett nói hay không? Nguyên tắc số 1 là gì? Bảo toàn vốn. Nguyên tắc số 2 là không quay nguyên tắc số 1 và phải bảo toàn vốn. Thế làm thế nào để bảo toàn vốn? Đó là khi số tiền của bạn đặt cược vào, ví dụ các bạn đặt cược vào 1 triệu mà số tiền nó lên được 2 triệu, tăng lên được gấp đôi 2 triệu thì các bạn phải chốt lời một nửa.
Khi các bạn chốt lời, ví dụ nha, 1 triệu lên được 2 triệu thì các bạn chốt lời một nửa, có phải là các bạn chốt lời 1 triệu không? Khi các bạn chốt lời một nửa thì các bạn đã thu hồi vốn, bởi vì chỉ khi nào bạn chốt lời, bạn đóng lại thì mới đồng nghĩa việc là bạn đã có tiền, đã có lợi nhuận. Còn nếu bạn vẫn để cho tiền nó chạy lên chạy xuống, chạy lên chạy xuống thì tiền đó chỉ là những con số nhảy trên màn hình mà thôi. Vậy ta đã hiểu về nguyên tắc là tại sao khi tài khoản nhân đôi thì chúng ta phải chốt bớt một nửa lại không? Vì vậy thì cái nguyên tắc nhân đôi chia đôi này cũng chính là những cái nguyên tắc được các mập áp dụng để nuôi những cái thành phần đám đông tham gia vào trò chơi. Và khi mà đã cho ăn, xác định cho ăn là nhờ cái mắc mẫu đầu thêm một ít, đúng không? Nhờ cái phải bỏ tiền vốn ra lúc ban đầu để nuôi. Nhưng các bạn hãy nghĩ đi, ta nuôi thì ta phải có lợi ích trong ngắn hạn và trong dài hạn. Thế lợi ích trong ngắn hạn là gì? Lợi ích trong ngắn hạn là khi những người mua và người bán kiếm được tiền thì họ sẽ đều chơi, và đều chơi cả hai mặt lên xuống của thị trường. Chính vì vậy lúc này công thức sẽ có sự thay đổi như sau. Bắt đầu lúc này nó sẽ điều tiết lại. Điều tiết là gì? Không cho các bạn ăn gấp đôi mà chỉ cho các bạn ăn một nửa hoặc thua một nửa. Hãy nhớ này, lúc này nó không phải là nhân đôi chia đôi mà nó sẽ theo kiểu là 50 và 50. Nghĩa là gì? Nghĩa là cho các bạn ăn một nửa hoặc các bạn thua một nửa. Thế thì nó làm cách nào và tại sao phải làm như vậy? Bởi vì khi nó đã nuôi là xác định rằng đây không phải là thứ ngắn hạn. Hãy nghĩ đi, các bạn xác định nuôi một con bò để lấy giống, các bạn nuôi một con gà để lấy trứng, thì các bạn phải nuôi nó trong nhiều mùa để khai thác được nó đẻ nhiều con nhắc, nó cho nhiều trứng nhắc. Nhưng nếu các bạn chỉ đơn giản là nuôi thịt thì có thể rằng các bạn nuôi con gà để cần 3 tháng. Nhưng nếu các bạn nuôi để lấy giống, để lấy trứng thì các bạn sẽ cần đến là 1 năm hoặc 3 năm. Đó mới là ý nghĩa. Vậy thì trong những cái lần ngắn hạn thì nhờ cái lái gì của các bạn, nó muốn gì được các bạn? Nó muốn nuôi các bạn béo và các bạn sẽ cho nó một ít tiền mỗi ngày bằng cách như sau. Khi điều tiết thì nó sẽ không phải là nhân lên 40, không phải như vậy, không phải như vậy các bạn, mà chỉ là 30 thôi. Và khi các bạn thua thì các bạn chỉ còn lại 10. Hãy nhớ này, công thức lúc này chỉ là 50-50 mà thôi. Đó, 50-50. Và tiếp tục nó lại làm cho các bạn chia 2. Chia 2 nhân 2. Thì khi này các bạn sẽ thấy như sau. Nếu các bạn kiếm được 50% lợi nhuận, điều đó có nghĩa là có 10 đồng các bạn kiếm được 50%, tức là các bạn kiếm được lên 15 đồng. Và nếu các bạn có 30 đồng mà các bạn bị chia đôi thì các bạn chỉ còn lại 15 đồng. Điều này vẫn có nghĩa là các bạn vẫn còn nguyên cái giá trị và người mua người bán vẫn còn số tiền bằng nhau. Nhưng nhờ cái bắt đầu nó thu hồi lại vốn. Đó, bắt đầu thu hồi lại một chút. Nhưng mà chưa có thấy gì thu hồi cả, chúng ta chưa thấy gì thu hồi đúng không? Thực ra bắt đầu thu hồi ít này, từ cái tổng là 40 thì lúc này tổng nó chỉ còn lại 30. Thế thì con số 10 nó đã đi về đâu? 10 đồng kia nó ra đi về đâu? Ra vào túi cá mập rồi. Làm thế nào để có thể điều này xảy ra? Đó là việc cho giá lên một chút. Đây, hãy xem cái biểu đồ của tuần vừa qua, các bạn sẽ nhìn thấy là cái dấu hiệu này rất rõ ràng. Khi thị trường cho giá lên, các bạn vào mua xong các bạn mắc ít tiền, xong thị trường lại phá đáy. Đây là một cái vị trí phá đáy và phá đỉnh một chút, các bạn vào mua, xong nó phá đáy một chút các bạn vào bán, thế là các bạn mắc ít tiền. Đó, đó là phá đỉnh một chút các bạn vào mua, xong nó là phá đáy một chút các bạn vào bán, thế là các bạn lại mắc ít tiền. Nghĩa là cách chơi của nhờ cái là nó sẽ đi theo cách này. Khi đã có một người ăn, một người thua thì bắt đầu là cho theo cách là mỗi ông ăn một chút thế này, rồi các bạn sẽ từ từ teo tóp lại. Rồi đến cái giai đoạn cuối cùng nha, hãy nhớ là đến cái giai đoạn cuối cùng nó sẽ làm điều này lặp đi lặp lại nhiều lần để số tiền của bạn nó có thể là giảm xuống và giảm xuống, cứ giảm xuống từ từ, giảm xuống từ từ. Nhưng mà giả sử bây giờ nhờ cái nó kết thúc luôn, giờ nó kêu này, thôi mày quá, lấy giống tầm nhiêu được rồi, lấy sữa nhiêu được rồi, giờ thịt thì nó sẽ cho ông là về không. Ông kia là cái pha cuối nha, mấy cái pha cuối là sẽ cho ông này ăn. Thì ông này ăn á, thì giả sử nó đánh bắt đầu giảm xuống còn 10 nè, mỗi bên 10 đúng không? Rồi giảm xuống còn xíu thì cái pha cuối nó sẽ cho một thằng ăn hết luôn và một thằng thua hết. Nghĩa là lúc này ta hình dung là một ông sẽ là số 0, một ông có thể là lên 30, nhưng kết thúc nó lại là một thằng này số 0, thằng này cũng số 0 luôn. Nghĩa là trò chơi này nó có một cái quy trình mà ở đó chúng ta phải hiểu. Và quy trình này Xanh sẽ cố gắng minh họa cho bạn bằng một cái đồ thị đơn giản. Đồ thị này các bạn cần phải nghiên cứu rất nhiều, nhưng chúng ta cứ hình dung như sau. Đây là mô hình, thị trường bắt đầu với 2 cái đáy, rồi tạo đáy, 2 đáy, 2 đỉnh, ngon lành. Xong nó xuống một chút nha, xuống một chút, lên một chút. Khoảng giá xuống bằng khoảng giá lên. Sau đó là nó xuống thấp hơn.
Đấy, rồi nó lại đi lên cao hơn. Lúc này các bạn chưa nhận ra vấn đề và các bạn cũng không biết là nó sẽ tăng hay nó sẽ giảm. Nhiều bạn còn vẽ ra cái mô hình vai đầu vai, đúng vai đầu vai xảy ra nó lại xuống, rồi nó xuống thấp hơn, rồi các bạn lại vào bán. Ví dụ lúc này nó phá cái đáy nó vào bán thì nó xuống được chút xong nó quanh đầu lên, và khi nó bắt đầu lên rồi các bạn lại vẽ một cái mô hình theo kiểu là cái cây giá như này đó, rồi nó lên rồi các bạn lại vào mua. Nghĩa là cách chơi của chúng ta hoàn toàn bị bắt bài và có thể lường trước được. Các bạn hãy hình dung này, nếu Xanh là cá mập, Xanh có thể lường trước được các bước đi của bạn. Và sự khác nhau với một người chơi bình thường và một người chơi giỏi đó là khả năng tính trước được các bước đi có thể xảy ra trong tương lai. Vậy bạn thấy không, công thức này là một công thức mà Xanh có thể chỉ cho bạn trong một khoảng thời gian dài hơn, nhưng vì giới hạn thời gian chỉ có 30 phút và Xanh chỉ muốn là để các bạn nhìn thấy rằng thị trường này nó không phải là yếu tố ngẫu nhiên. Thị trường có công thức của nó, và nếu mà chúng ta muốn chiến thắng thị trường thì chúng ta phải hiểu về cách chơi của cá mập, chúng ta phải hiểu về cách họ lái tiền như thế nào. Và bạn nào xem những cái video của Xanh thì đều biết rằng những cái phương pháp mà Tiên Xanh sử dụng thì nó là rất mạnh mẽ và hiệu quả, bởi vì đây là các phương pháp đi theo phần bản chất của đám đông. Nó sẽ có tỷ lệ đúng cao và nó sẽ đúng rất nhiều khi một đám đông lớn đi theo xu hướng. Bạn thấy đó, nếu thị trường đi sideways có thể Xanh không kiếm được tiền, nhưng khi thị trường có xu hướng và có những cây nến mạnh thì Xanh lại kiếm được rất nhiều tiền, và sự kiếm tiền của Xanh nó lại đơn giản, dễ dàng và chính xác cao hơn. Tại sao lại có điều này? Bởi vì ta đi theo đúng cái công thức của cá mập thì ta làm đúng, còn ta đi theo công thức của đám đông thì ngày hôm nay các bạn đúng, ngày mai các bạn lại sai. Điều đó có nghĩa là ta cần phải khôn ngoan hơn và ta phải nhìn thấy được những thứ mà người khác không thấy. Hãy nhìn ở đây, bạn chỉ đơn giản là có một cái mô hình. Ví dụ bạn tham gia thị trường, bạn đánh theo kỹ thuật thì các bạn có thể chết ở những giai đoạn này. Bạn có thể mất tiền ở đây, mất tiền ở rất nhiều vùng như thế này, đúng không? Mất tiền ở những vị trí này. Nhưng ngược lại, nếu bạn là người tham gia vào kỹ thuật và bạn tham gia ở đây thì đúng lúc được cho ăn thì bạn vào bạn ăn được rất nhiều. Nhưng cuối cùng chúng ta thấy rằng những kẻ nào ăn nhiều cũng chỉ là những kẻ được nuôi để vỗ béo, để lấy sữa. Nó sẽ lấy sữa và lấy trứng trước, sau đó mới lấy thịt. Đúng không? Đúng các bạn? Nghĩa là nhà cái sẽ lợi dụng để nó lái một chút. Và các bạn thấy đây, lên chúng ta vô mua một chút ta bị mắc ít tiền, bán rồi bán một chút mắc ít tiền. Và nó cứ đi lên xuống và kết thúc một tuần thì nó quanh qua quẩn lại vùng này, nó đi ngang quanh cái ổ này. Và nếu sang tuần sau nó cũng quanh qua quẩn lại này thì các bạn lại bị thị trường dắt mũi một lần nữa, mà chúng ta không hiểu rằng mình đang ở đâu trong trò chơi. Và khi nào thì các mô hình có khả năng thắng cao nhất? Nếu mà ta biết về cách của cá mập thì ta sẽ nương theo họ để đưa ra những cái phương pháp để phát triển. Và tại sao những cái phương pháp của Tiên Xanh như phương pháp giao găm trong trường hợp này các bạn thấy rằng Xanh kiếm được tiền? Hay phương pháp ở đây chúng ta có phương pháp nhịp điệu thâu mi, ta vào ta bán ta kiếm được tiền. Giá lên nhiều mình cứ canh nó xuống có nhiều mình bán, đúng không? Nó lên được nhiều canh xuống đây bán ăn, sau đó thoát ra khỏi thị trường. Và cách này nó sẽ giúp cho bạn nhẹ nhàng hơn và chúng ta sẽ tạo được lợi nhuận cao hơn. Mình cũng xin phép lấy thêm một cái ví dụ cho các bạn xem thêm, như là ở thị trường Bitcoin. Lấy ví dụ ở trong thị trường Bitcoin, các bạn nhìn thấy một cái mẫu hình như thế này và các bạn là một người phân tích kỹ thuật, các bạn cũng rất đau đầu bởi vì các bạn không biết được rằng là thị trường tăng hay giảm. Ví dụ khi các bạn vẽ được một cái mẫu hình như thế này từ trên đỉnh kéo xuống, các bạn nghĩ rằng mẫu hình này nó đã giảm rồi, đây 3 vị trí đỉnh, thế mà nó lại phá lên trên, mình vô mình múc mua lên cái cháy. Hoặc mình nghĩ là chắc ở đây là giảm rồi á, sau khi cái quả đó mình đã nghĩ nó giảm rồi thì nó lại tăng lên một lần nữa, đúng không? Nó lại tăng lên lần nữa thì có múc nữa hay không? Nếu mà lỡ quả này mình bán xuống thì nó lại tăng lên cao hơn, thế thì câu hỏi là tiếp tục được đặt ra và các bạn thường xuyên bị thị trường dắt mũi. Nhưng ngược lại, nếu các bạn hiểu được cấu trúc của trò chơi, bạn chỉ cần áp dụng những công thức đơn giản như sau. Công thức thứ nhất chúng ta có thể sử dụng ở đây, đó là công thức giao găm với 3 vị trí đáy 1, 2, 3. Đây, 1, 2, 3. Từ sự phức tạp của cá mập và ta hiểu được công thức của họ, cách chơi của họ, ta tạo ra những cái hệ thống cho riêng mình. Và những hệ thống này có thể từ đơn giản đến phức tạp, nhưng càng đơn giản thì nó sẽ càng dễ kiểm soát. Kiểm soát chỉ cần đơn giản nó xuống nhiều, các bạn chỉ cần copy nó lên rồi các bạn đặt lên phía trên. Các bạn sẽ rất dễ dàng hình dung thôi, rất dễ hình dung bằng cái công thức đơn giản như này. Nếu người này đặt cược vào 1 triệu và họ may mắn nhân đâu lên thành 2 triệu, được chưa? 1 triệu lên 2 triệu, thế thì giờ giá nó phải
lấy tiền của bạn thì nó phải cho giảm xuống một đoạn tương ứng. Ví dụ bạn đặt cược ở đây là 1 triệu đồng, may quá giá từ chỗ này đi xuống 1 triệu lên 2 triệu, nhưng ngược lại nếu nó đi lên đó, đúng không, thì bạn sẽ mắc hết số tiền lời ở đây và bạn sẽ mắc hết số tiền vốn ở đây, đúng không? Có phải số tiền vốn của bạn là 1 triệu này, xuống đây lên được 2 triệu, thì giờ lên tới đây bạn mắc hết tiền lời, và nếu nó lên tới đây bạn mắc hết tiền vốn. Đó, công thức rất đơn giản, và chúng ta chỉ cần hiểu rằng những cái mô hình mà Xanh chỉ cho bạn, dù là dao găm, nhịp điệp thông miên hay là vùng tấu hay bất kỳ phương pháp nào, thì nó đều có một cái logic riêng của nó. Và những cái phương pháp, những cách thức của Tiên Xanh là những cách thức mà chúng ta dựa vào việc hiểu biết chứ không phải dựa vào việc là đoán mò, đi theo những lối mòn. Và nếu bạn nào mà muốn biết được nhiều công thức hơn, hãy tham gia vào các chương trình offline của Tiên Xanh để gặp gỡ và hỏi đáp cùng Tiên Xanh. Trong khoảng thời gian tháng 3 này thì Xanh sẽ có chương trình offline tại Hồ Chí Minh và cả Hà Nội. Anh chị nào thích những cái chia sẻ của Tiên Xanh, thích hỏi Tiên Xanh nhiều hơn, hoặc là mình có những cái sai lầm trước nay mình chưa nhận ra, thì hãy đến và hãy cùng chia sẻ, trao đổi với những người đam mê về thị trường Forex. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Hy vọng rằng video này sẽ làm cho các bạn thấy hứng thú, và xin hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại. Nếu bạn thấy những chia sẻ của Xanh là hay và hữu ích, hãy ủng hộ Xanh ra thêm những video mới bằng một nút like và subscribe của kênh YouTube. Nhấn vào nút hình quả chuông bên cạnh để mỗi khi Xanh ra những video mới thì bạn sẽ là người đầu tiên nhận được thông báo. Tiên Xanh xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.